Hôm nay Thỏ con không ngoan, Thỏ con không nghe lời mẹ. Sao vậy? Dạ, trên đường đi học về, Thỏ con đi ngang qua khu rừng, thấy rất là nhiều hoa đẹp, nên là định hái một bó hoa về tặng mẹ. Nhưng mà không may, Thỏ con không nhớ đường về mẹ ạ. BBTV. Wow, ở bên khu rừng bên kia có nhiều hoa đẹp quá. Hay là Thỏ con sang hái hoa về tặng mẹ nhỉ? Chắc là mẹ sẽ thích lắm đây. Mình chỉ đi một tí thôi mà, xong rồi mình sẽ về. Ôi, nhiều hoa quá. Thơm nữa chứ. Những bông hoa tỏa hương thơm ngào ngạt cả một khu rừng luôn. Đây là bông hoa màu trắng. Thỏ con sẽ hái thật là nhiều hoa về tặng mẹ. Ở đây còn có bông hoa hồng màu đỏ nữa. Thơm nhở, những bông hoa nhiều màu sắc. Nhưng mà ở đây là ở đâu nhở? Thỏ con quên mất đường về rồi. Làm thế nào bây giờ? À, đằng kia có bác hươu cao cổ. Thỏ con sẽ qua nhờ bác hươu cao cổ chỉ đường về nhà. Ôi, những bông hoa trong khu rừng hôm nay đua nhau nở đẹp quá. Cháu chào bác hươu cao cổ ạ. Bác chào Thỏ con. Bác hươu cao cổ ơi, Thỏ con đang trên đường đi học về, nhưng mà thấy ở trong khu rừng nhiều hoa đẹp quá, định sẽ hái một bó hoa về tặng mẹ. Không may Thỏ con quên mất đường về rồi bác hươu cao cổ ạ. À, thế ra là vậy. Bác hươu cao cổ có thể giúp Thỏ con về nhà được không ạ? Thỏ con đừng lo, bác sẽ đưa cháu về nhà. Vâng, Thỏ con cảm ơn bác hươu cao cổ ạ. Ừ, thế bây giờ cháu đi theo bác để bác đưa về nhà nhá. Vâng ạ. Sao hôm nay giờ này rồi mà vẫn chưa thấy Thỏ con đi học về nhỉ? Mẹ ơi. Ôi, Thỏ con của mẹ. Thỏ con chào mẹ. Dạ, chào bác hươu cao cổ ạ. Chào Thỏ mẹ. Mẹ ơi, hôm nay Thỏ con không ngoan, Thỏ con không nghe lời mẹ. Sao vậy? Dạ, trên đường đi học về, Thỏ con đi ngang qua khu rừng, thấy rất là nhiều hoa đẹp, nên là định hái một bó hoa về tặng mẹ. Nhưng mà không may, Thỏ con không nhớ đường về mẹ ạ. Ôi vậy à. Cũng may mà có bác hươu cao cổ đưa con về đấy mẹ ạ. Ôi, thật là cảm ơn bác hươu cao cổ ạ. Ồ, không có gì. Dạ, cảm ơn bác. Đó là việc tôi lên làm mà. Vâng. Thỏ con cảm ơn bác ạ. Ừ, mà bây giờ Thỏ con cũng về nhà rồi, tôi cũng xin phép về đây. Dạ vâng ạ. Vâng ạ, Thỏ con chào bác ạ. Chào bác. Thỏ con của mẹ, con phải nhớ lời mẹ dặn chứ. Mẹ đã dặn con là đi đến nơi, về đến chốn, không la cả dọc đường cơ mà. Vâng à mẹ ơi, từ giờ trở đi Thỏ con hứa với mẹ là không la cả nữa đâu mẹ ạ. Con phải nhớ lời mẹ dặn nhá. Vâng ạ, mẹ ơi, Thỏ con tặng mẹ ạ. Thỏ con ngoan quá, mẹ cảm ơn Thỏ con nhá. Vâng ạ, không có gì đâu mẹ ạ. À, mẹ ơi. Ơi, Thỏ con khát quá. Thỏ con khát à? Vâng ạ. Thế đi vào nhà mẹ lấy nước cho nhá. Vâng ạ. Các bạn hãy đăng ký, like, share kênh của BB nhé. Hẹn gặp lại các bạn.